Quốc. Ngày đầu xuân năm 1978, một đoàn văn nghệ miền Bắc lần đầu tiên vào Nam. Khi ngang qua bán đảo Sơn Trà, nhìn ra biển Đà Nẵng, phía bên kia là một dải đất liền xanh vời vợi, bình yên đến nao lòng. Một giai điệu chợt bút lên. Nhạc sĩ Cát Vận vội cầm bút viết thẳng lên giấy, viết một mạch, viết đến đâu được đến đó, gần như không cần phải chỉnh sửa. Khi ấy, nhiều anh em trong đoàn góp ý nên đặt lời, nhưng Cát Vận không tài nào làm được, vì giai điệu của bản nhạc đã nói lên tất cả. Chính vẻ đẹp mỹ cảm bất tận ấy đã làm nên một tình yêu của biển, lãng mạn mà sâu lắng, trong hơi thở nồng nàn và êm ái của đại dương bao la.